Tình dục cũng là một cách giảm căng thẳng cho phụ nữ. Đàn ông ấy, ai cũng muốn tìm một người phụ nữ biết nấu ăn, chăm sóc cha mẹ và hòa hợp trong chuyện chăn gối. Tôi vừa hay đạt được lý tưởng của họ. Bộ phim kinh dị này được truyền thể từ một vụ án có thật, rất táo bạo, đối thoại cực kỳ gây sốc, ban đầu đã bị chỉnh sửa 3 lần mới qua kiểm duyệt. Đây chính là bộ phim kinh dị Đài Loan Ác Nữ mà hôm nay tôi giới thiệu. Người phụ nữ này trông bình thường, dáng hơi béo, nhưng lại có chút quyến rũ. Cô ấy đã dùng sự quyến rũ cá nhân của mình để lừa hết tiền hưu trí của các ông già chất lượng cao. Không chỉ vậy, còn có vài ông già sau khi bị khủng long nữ bỏ, đã không chịu nổi mà tự thiêu. Giờ đây, khủng long nữ lại nhắm vào mục tiêu mới độc thân lâu năm. Mục tiêu mới này tên là Lão Hoàng. Lão Hoàng đã độc thân hơn 20 năm và nuôi dạy cô con gái xuất sắc tên Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ là phát thanh viên chủ chốt của đài truyền hình, chồng chưa cưới là bác sĩ Lâm, người đàn ông tài giỏi. Lão Hoàng và Tiểu Mỹ có tình cảm rất tốt. Họ thậm chí chụp ảnh cưới thành một gia đình 3 người. Bộ váy đầu tiên còn chưa chụp xong, Tiểu Mỹ đã nhận được điện thoại từ sư huynh, nói có tin tức lớn cho cô. Tiểu Mỹ lập tức bỏ mọi người lại để đi gặp sư huynh. Là một người bảo thủ, Tiểu Mỹ rất ngây thơ trong chuyện chăn gối. Khoảnh khắc ngọt ngào với vị hôn phu luôn không như ý muốn. Ngày hôm sau, khi bác sĩ Lâm đang nghỉ ở nhà, Lão Hoàng mở cửa bước vào khiến bác sĩ Lâm cảm thấy không thoải mái. Ở một nơi khác, lãnh đạo nhặt được một chú chó hoang bên đường. Cảnh lãnh đạo vui đùa với chú chó được sư huynh của Tiểu Mỹ chụp lại và đăng lên mạng. Sau đó Tiểu Mỹ trực tiếp phỏng vấn ông ta. Khoảnh khắc đầy tình yêu này đã giúp lãnh đạo nhận được nhiều sự ủng hộ từ công chúng. Tin tức này thành công vang dội, giúp Tiểu Mỹ thăng lên vị trí trưởng phòng tin tức. Khi trở về, Tiểu Mỹ thấy Lão Hoàng đang trò chuyện với một người phụ nữ lạ mặt trước cửa nhà, nghĩ rằng cha đến chúc mừng mình được thăng chức, nhưng không ngờ Lão Hoàng đã tìm được tình yêu mới và đề nghị với con gái rằng mình cũng muốn kết hôn lần nữa. Ông muốn cùng con gái bước vào cuộc sống hôn nhân. Tiểu Mỹ ngạc nhiên hỏi đùa, lão gia bị mỹ nhân nào mê hoặc vậy? Đang nói thì có người gõ cửa, chính là người phụ nữ lạ lúc nãy ở cửa. Cô ấy chính là đại mỹ nhân Tú Lan, người đã khiến Lão Hoàng mê mẩn không thôi. Tú Lan và Lão Hoàng quen nhau đã nửa năm. Tú Lan dịu dàng chu đáo, nấu ăn rất ngon và luôn giúp Lão Hoàng chăm sóc mẹ. Lão Hoàng hoàn toàn đắm chìm trong tình yêu và đề nghị kết hôn với Tú Lan. Tiểu Mỹ không thể chấp nhận nổi tin sốc này. Khi Tú Lan ngỏ lời làm quen, Tiểu Mỹ lạnh lùng từ chối. Ở một nơi khác, công tố viên Lý tiếp nhận một vụ lừa đảo, nhưng khi chuẩn bị truy tố thì lại thông báo với nạn nhân rằng đã rút đơn kiện, nói rằng đó là tự nguyện, không có hành sáu gian lận. Đang trong giai đoạn then chốt để thăng chức, công tố viên Lý đã mất cơ hội lập công. Anh ta biết rằng nếu không có ai chống lưng, anh sẽ mãi không thể thăng tiến. Vài ngày sau, công tố viên Lý lại nhận một vụ án về một ông già chết do tự thiêu. Ban đầu, vụ án đã loại trừ khả năng bị sát hại, nhưng em gái của nạn nhân luôn nghi ngờ cái chết của anh trai có liên quan đến bạn gái mập của ông. Bạn gái mập đó chẳng phải là Tú Lan sao? Người bị hại, em gái của nạn nhân nói rằng trước khi anh trai qua đời đang trong giai đoạn yêu đương nồng nhiệt, anh tràn đầy sức sống, không có lý do gì để nghĩ quẩn. Cô cũng cho biết rằng trong lúc yêu anh trai, Tú Lan thường xuyên đòi tiền. Nhận thức của Tiểu Mỹ, người nhạy bén về thời sự, bắt đầu nghi ngờ rằng mọi chuyện không đơn giản. Khi công việc thuận lợi và đang vui vẻ, Tiểu Mỹ về nhà, nhưng phát hiện vị hôn phu là bác sĩ Lâm đã dọn đi và để lại nhẫn cưới ở nhà. Cô không thể liên lạc được với anh. Ngày hôm sau, Tiểu Mỹ gọi điện đến phòng khám, phát hiện bác sĩ Lâm đã từ chức và trong một đêm, vị hôn phu của cô như biến mất. Vài ngày sau, cuối cùng bác sĩ Lâm cũng gọi lại, nhưng đầu dây bên kia là giọng một cô gái ngọt ngào, có vẻ như bác sĩ Lâm không gặp nạn mà là đã ngoại tình. Tối hôm đó, bác sĩ Lâm xuất hiện ở thành phố, thừa nhận rằng anh ta đã ngoại tình với một cô gái có vòng một lớn. Anh ta đổ lỗi cho Tiểu Mỹ, nói rằng vì Lão Hoàng thường xuyên vào nhà họ mà không báo trước, và vì Tiểu Mỹ quá mạnh mẽ, thiếu lãng mạn khi ở trên giường, cũng như chỉ quan tâm đến công việc khi không ở trên giường, không giống mẫu người vợ hiền, mẹ tốt mà anh mong đợi. Khác xa với mong đợi, vì nhút nhát và yếu đuối, anh ta không dám nói với Tiểu Mỹ những điều này, chỉ đành rụt cổ như rùa khi gần đến ngày cưới. Bác sĩ Lâm cảm thấy Tiểu Mỹ luôn đặt sự nghiệp và gia đình lên trước anh ta. Tiểu Mỹ cũng thấy mình có lỗi, đau lòng, đồng ý cho bác sĩ Lâm thời gian suy nghĩ và hai người tạm thời chia tay. Ngày hôm sau, Tiểu Mỹ tình cờ phát hiện vụ tự sát bằng than. Trong vụ án này, bạn gái mới của bố cô, Tú Lan, bị liệt vào danh sách nghi phạm hàng đầu. Cư dân mạng đã tìm ra tài khoản mạng xã hội của Tú Lan và bất ngờ. Trước cuộc sống xa hoa của cô, đồng nghiệp của Tiểu Mỹ cũng đồn đoán rằng người phụ nữ vừa béo vừa xấu như quái vật này có gì đặc biệt mà có thể lừa sạch tiền của những ông già, thậm chí còn khiến họ sẵn sàng từ bỏ mạng sống vì cô. Một đồng nghiệp nam xấu tính nói rằng chắc cô ấy rất giỏi trên giường. Nghe vậy, Tiểu Mỹ cảm thấy lạnh sống lưng và lập tức tìm đến nhà Tú Lan. Quả nhiên, cô thấy ngôi nhà của Tú Lan được trang trí cực kỳ xa hoa.
Tiểu Mỹ hỏi Tú Lan rằng một người phụ nữ giàu có như cô, thì tại sao lại để mắt đến Lão Hoàng? Tú Lan với vẻ mặt ngưỡng mộ, nói rằng cô ấy yêu tài năng của Lão Hoàng. Trước khi gặp, cô ấy đã từng mua sách của Lão Hoàng. Lão Hoàng cũng rất đánh giá cao kiến thức rộng rãi của Tú Lan. Về những tin tức bất lợi gần đây, Tú Lan nói, đều là do các phóng viên lá cải bịa đặt. Cô ấy khẳng định mình chưa từng giết ai và chắc chắn sẽ không gây rắc rối cho Lão Hoàng. Tú Lan nói rằng, cô ấy có xuất thân nghèo khó, hơn 20 năm trước. Cô từ quê lên thành phố và phải làm nghề mát đến xa để kiếm sống, mỗi ngày đều mệt mỏi đến mức kiệt sức. Sau đó, một ông già đã chú ý đến cô, và Tú Lan được ông ấy bao nuôi, từ đó tích lũy vốn liếng ban đầu để có cuộc sống. Như hiện tại, Tiểu Mỹ nói với Tú Lan rằng, bố cô không có tiền, không thể cung cấp cuộc sống xa hoa, nhưng Tú Lan trả lời rằng cô yêu con người của Lão Hoàng, và không liên quan gì đến tiền bạc. Vừa nói, cô ấy vừa khoe chiếc nhẫn đính hôn với Lão Hoàng. Chúng tôi đã đăng ký rồi, xin lỗi nhé, bố cô vẫn chưa nói với cô à. Nhìn thấy bộ dạng ngọt ngào của Tú Lan, Tiểu Mỹ tức đến, méo miệng, biết rằng mình không thể đối phó với người phụ nữ này. Hôm đó, Tiểu Mỹ nhân lúc Tú Lan bị kiểm sát dẫn đi, lấy cơ quan tâm để hỏi cha mình về mật khẩu cửa nhà Tú Lan. Lão Hoàng không hề hay biết gì, còn đang cầu xin Tiểu Mỹ cứu người yêu của mình. Ông nói rằng người đàn ông chết vì ngạt than là bạn trai cũ của Tú Lan. Chính vì Tú Lan quyết định kết hôn với Lão Hoàng mà bạn trai cũ không thể chấp nhận được điều đó. Nhưng Tiểu Mỹ không tin cha mình, cho rằng Tú Lan là một người phụ nữ độc ác chỉ chuyên đi lừa tiền đàn ông. Cô quyết định đưa người đến khám xét nhà của Tú Lan, phơi bày các chi tiết riêng tư trong phòng của cô ấy cho mọi người thấy. Trên tòa, công tố viên Lý tranh luận quyết liệt, nhưng vì không có bằng chứng nên thẩm phán quyết định không cần giam giữ, yêu cầu Tú Lan nộp 350 triệu đồng bảo lãnh để được thả. Nghe phán quyết, Tiểu Mỹ nghĩ rằng Tú Lan sẽ không thể gom được số tiền lớn như vậy trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, luật sư bảo chữa cho biết Tú Lan đã tìm đâu ra một người bạn và trong vòng 10 phút, người này đã mang 350 triệu đồng tiền mặt để bảo lãnh Tú Lan ra khỏi tù. Nhìn thấy điều này, Tiểu Mỹ cảm thấy bất lực. Người phụ nữ đó đã tìm đến Tú Lan, cảnh báo cô không được nói với truyền thông về việc đã kết hôn với Lão Hoàng. Tất nhiên, tôi sẽ bảo vệ người mà tôi yêu mà. Một câu nói khiến Tiểu Mỹ cứng họng. Trước mặt phóng viên, Tú Lan thẳng thắn thừa nhận rằng cô đã tiêu tiền của các bạn trai cũ. Tiểu Mỹ tìm gặp công tố viên Lý, tự nhận rằng Tú Lan hiện là mẹ kế của mình và đề nghị hợp tác cùng công tố viên Lý để chống lại Tú Lan. Có được cơ hội tốt thế này, công tố viên Lý khao khát thăng chức, dĩ nhiên không thể bỏ qua. Ngày hôm sau, Tiểu Mỹ ăn mặc chỉn chu và gặp riêng công tố viên Lý. Ông đưa cho cô một xấp tài liệu, trong đó ghi lại rằng các bạn trai cũ của Tú Lan có đến 3 người chết vì ngạt than. Công tố viên Lý đề nghị Tiểu Mỹ đến gặp thân nhân của các nạn nhân để khai thác thêm thông tin, làm sáng tỏ cho các nạn nhân. Vì vậy, Tiểu Mỹ lần lượt phỏng vấn gia đình và người thân của những bạn trai cũ của Tú Lan. Điều bất ngờ là tất cả mọi người đều có đánh giá rất tốt về Tú Lan. Mẹ của một người đàn ông đã qua đời còn trìu mến gọi Tú Lan là Tiểu Tú, và bà cho biết rằng Tú Lan đối xử với bà và con trai bà rất tốt. Bà không tin rằng Tú Lan lại có thể làm chuyện đó. Bà sẽ không bao giờ làm hại con trai mình. Một ông già khác nói rằng Tú Lan nấu ăn rất ngon, yêu bà ấy còn kinh tế hơn thuê bảo mẫu. Tiểu Mỹ trở về nhà tay trắng, nhưng phát hiện Tú Lan đang ở nhà mình. Bà ấy đã chọn cho Tiểu Mỹ một bộ nội y gợi cảm theo kích cỡ của cô, và nói rằng đàn ông rất dễ chiều, hoặc là giữ đàn ông bằng cơ thể, hoặc bằng cái dạ dày. Tú Lan bảo rằng phụ nữ như Tiểu Mỹ, lạnh nhạt như vậy, sẽ không được đàn ông yêu thích. Không ngạc nhiên gì khi chồng sắp cưới của cô đã bỏ đi, cô quá bảo thủ, và như vậy sẽ đánh mất hạnh phúc. Đối với phụ nữ, tình dục cũng là một cách giải tỏa áp lực. Cô thật sự quá chán. Chà, Tiểu Mỹ nghe thấy người phụ nữ này lại biết nhiều chuyện riêng tư của mình như vậy, thì nổi giận ngay lập tức. Cô mắng Tú Lan là đồ bán rẻ. Tú Lan cũng nổi cáu, hỏi tại sao Tiểu Mỹ lại phơi bày phòng riêng của mình vài ngày trước, và rằng hôm nay bà đến là để trả thù. Tiểu Mỹ cảm thấy bị xúc phạm, và ngày hôm sau, ngay khi đi làm, cô liền nhờ người chỉnh sửa và biên tập những lời nói của người phỏng vấn một cách ác ý để chuẩn bị gây ra một cuộc tấn công trên mạng. Một sự oán hận như vậy, trong hoàn cảnh như vậy, cô ấy không thể tự tử được. Lần đầu tiên gặp mặt, cô ấy đã xin tôi tiền. Tú có thể làm vậy là vì tiền. Ông Hoàng rất bất ngờ khi thấy tin tức. Ông hỏi Tiểu Mỹ đầy phấn khích về việc đài truyền hình sao có thể nói bừa như vậy, và cầu xin Tiểu Mỹ giúp Tú Lan làm rõ mọi chuyện, mà không biết người gây ra mọi chuyện lại chính là con gái ông. Do mạng xã hội tràn ngập những lời chỉ trích ác ý về Tú Lan, thậm chí còn có tin đồn Tú Lan có ý định trốn ra nước ngoài. Tòa án lo sợ có chuyện xấu xảy ra nên đã thay đổi từ lệnh bảo lãnh thành lệnh tạm giam. Ông Hoàng lo lắng kéo Tiểu Mỹ đến trại giam để gửi đồ cho Tú Lan. Ông Hoàng kiên định nói với Tú Lan rằng ông tin cô vô tội. Tú Lan rất cảm động. Để không liên lụy đến ông Hoàng, cô đề nghị không dùng luật sư mà Tiểu Mỹ tìm cho mình. Tại phiên tòa, trước những câu hỏi của luật sư Lý,
Tú Lan mạnh dạn đáp rằng đàn ông đều muốn tìm một người phụ nữ biết nấu ăn, chăm sóc cha mẹ và có đời sống tình dục hài hòa. Tôi vừa vặn đáp ứng được những yêu cầu đó, họ yêu tôi và cho tôi tiền, tôi nhận lấy thì có gì sai. Còn chất vấn luật sư Lý rằng tiền đã đưa cho tôi rồi, tôi không cần phải giết người làm gì. Tiểu Mỹ cũng thấy Tú Lan nói không sai, tiền đã nằm trong tay, tại sao còn phải giết người. Luật sư Lý nói, có thể những người đàn ông này không muốn chia tay với Tú Lan, và Tú Lan vì muốn tìm người tài trợ tiếp theo mà không tiếc gì, giống như ông Hoàng hiện đang say mê Tú Lan. Tiểu Mỹ nghe cũng thấy cô Lý. Về nhà, Tiểu Mỹ phát hiện bác sĩ Lâm đang đợi mình trước cửa. Bố mẹ cô không thể chấp nhận đối tượng ngoại tình của con trai. Bác sĩ Lâm muốn làm hòa với Tiểu Mỹ. Nhìn thấy người đàn ông phản bội này, Tiểu Mỹ nhớ đến lời của Tú Lan, ôm nhẹ bác sĩ Lâm, nhưng trong đầu lại hiện lên cảnh quấn quýt với luật sư Lý. Lúc này, luật sư Lý gọi điện thoại, mời Tiểu Mỹ đi ăn tối. Tiểu Mỹ chọn địa điểm là nhà mình, mặc bộ nội y màu sắc của Tú Lan, trang điểm kỹ càng, rồi đón luật sư Lý vào. Hai người ăn uống no nê. Sau đó, luật sư Lý dạy Tiểu Mỹ nhảy khiêu vũ. Cả hai, dưới tác động của rượu không còn kiềm chế cảm xúc, đã lên giường. Đêm đó, Tiểu Mỹ đã thay đổi hoàn toàn, không còn là người thụ động nữa, hăng hái tấn công, khiến luật sư Lý không thể ngừng lại. Tiểu Mỹ cuối cùng cũng tin rằng những lời dạy bảo của Tú Lan đều là những câu châm ngôn quý giá. Tại phiên tòa lần nữa, khi nhắc đến bạn trai cũ của Tú Lan đã chết vì ngộ độc khí than, Tú Lan biện hộ rằng mình vốn định kết hôn với bạn trai cũ, nhưng người đàn ông này bị rối loạn chức năng sinh lý, không đi điều trị, còn lây bệnh cho mình. Tú Lan không chịu đựng được, nên đã chia tay, còn hắn thì không chịu nổi, cái chết của hắn không liên quan gì đến mình. Về nhà, ông Hoàng lo lắng cho Tiểu Mỹ, bạn trai cũ của Tú Lan qua đời. Lúc đó Tú Lan đang ở tiệm vàng mua nhẫn cho cả hai. Thời gian trên hóa đơn và camera giám sát có thể cung cấp chứng cứ Tú Lan không có mặt, nhưng Tiểu Mỹ lại không muốn quan tâm. Ông Hoàng khẳng định rằng mình đã già nhiều năm, luôn gắn bó với Tiểu Mỹ và bà ngoại, cuộc sống thật nhạt nhẽo, chỉ muốn tìm một người nhẹ nhàng hiểu biết để trải qua nửa đời còn lại. Không còn nhiều, người duy nhất mà ông có thể dựa vào chỉ có Tiểu Mỹ. Người anh học trưởng liên lạc với Tiểu Mỹ, anh đã có được thông tin về việc chính khách thao túng cổ phiếu để tham nhũng, muốn Tiểu Mỹ báo cáo về chuyện này, nhưng hiện tại xã hội quá yên ả. Người anh học trưởng hy vọng có thể tạo ra một tin lớn, sau đó khiến vụ án tham nhũng của quan chức xuất hiện hoành tráng. Để có hiệu quả tốt hơn, người anh học trưởng đề nghị sử dụng vụ án của Tú Lan để thổi phồng. Tiểu Mỹ nhớ đến lời dặn của cha, không muốn gây thêm rắc rối cho Tú Lan, nên đã từ chối. Người anh học trưởng và Tiểu Mỹ đã tìm được Lý kiểm sát viên để xác nhận thời gian Tú Lan mua nhẫn. Lý kiểm sát viên cho biết họ đã phát hiện ra chứng cứ mà Tú Lan nói không có mặt là giả mạo. Tiểu Mỹ cảm thấy cha mình lại bị người phụ nữ độc ác này lừa dối. Sau đó, Tiểu Mỹ thấy tài khoản của Tú Lan công bố tin tức về việc kết hôn với ông Hoàng. Các phóng viên kéo đến trước cửa nhà ông Hoàng. Tiểu Mỹ lập tức hoảng sợ rằng gia đình mình bị liên quan đến nghi phạm. Lý kiểm sát viên lại tiết lộ cho Tiểu Mỹ những thông tin sâu hơn. Tú Lan thỉnh thoảng mua than củi qua mạng gửi đến nhà các nạn nhân. Trước khi vào trại giam, cô cũng đã gửi than đến nhà ông Hoàng, còn mua bảo hiểm tai nạn cho ông Hoàng. Người thụ hưởng là cô. Người phụ nữ này chơi đùa với con mồi rồi giết họ để giải trí. Tiểu Mỹ quả thực tin rằng Tú Lan cũng nhắm vào ông Hoàng, cần phải nhanh chóng để loại bỏ cô ta. Vì vậy, cô đã nghe theo lời khuyên của Lý kiểm sát viên để lên chương trình, vừa khóc vừa tố cáo Tú Lan đã rửa não cha mình như thế nào. Chương trình phát sóng xong đã đẩy Tú Lan lên danh sách tìm kiếm hát. Tiểu Mỹ thỏa mãn với âm mưu của mình khi về đến nhà nhưng lại bị ông Hoàng chỉ trích. Ông Hoàng nói rằng tin tức kết hôn là do ông tự đăng lên tài khoản của Tú Lan. Ông chỉ muốn bảo vệ người phụ nữ mà mình yêu. Dù Tiểu Mỹ có giải thích thế nào đi chăng nữa, ông Hoàng cũng không quan tâm. Người anh học trưởng lại tìm đến Tiểu Mỹ, anh ta còn muốn báo một tin lớn hơn nữa. Thế là, Lý kiểm sát viên với hình ảnh là một công tố viên công lý, đã điều tra ra công ty thân tín của Tổng trưởng Hành chính. Lúc này đang trong thời kỳ bầu cử, Lý kiểm sát viên và Viện Kiểm sát đang rất được chú ý. Trong khi đó, vụ án của Tú Lan ở phiên xét xử thứ hai cũng không có chuyển biến. Tòa án vì sự chê bai Tú Lan trong xã hội quá cao, quyết định kết án Tú Lan tội giết người có chủ đích với án tử hình. Tú Lan cũng biết rằng Tiểu Mỹ đang âm thầm thao túng phía sau. Ông Hoàng thăm Tú Lan, lúc này Tú Lan tuyệt vọng, nói lời chia tay với ông Hoàng, còn Lý Trị vừa thăng chức, và Tiểu Mỹ thành công trong việc cứu cha mình đang uống rượu tại nhà. Uống rượu mừng, Lý Trị nói cô ấy rất thích Tiểu Mỹ, là một người phụ nữ độc lập và tài giỏi như vậy. Hai người đang trong lúc say mê, thì điện thoại của sở cảnh sát gọi đến. Thật bất ngờ, đó là tin cha qua đời. Ông Hoàng không thể chịu nổi sự vu cáo này từ mọi người. Tú Lan cùng mẹ tự sát bằng than. Tiểu Mỹ nhìn thấy cha mình như vậy lập tức ngã quỵ, toàn thân cô ngã xuống đất. Trong di thư, ông Hoàng viết rằng ông đã tự kết thúc cuộc sống của mình,
không liên quan đến Tú Lan. Ông tin rằng các nạn nhân còn lại cũng như vậy, muốn chứng minh sự vô tội của Tú Lan, vốn dĩ định cứu cha mình, giờ lại thành ra sai lầm, mất đi người mình yêu thương nhất. Tiểu Mỹ đã nộp đơn từ chức cho đài truyền hình, nhưng lãnh đạo không nỡ để cô đi, bắt cô nghỉ không lương, không chịu nổi áp lực. Tiểu Mỹ ngất xỉu. Tại đài truyền hình, cô đã gọi bác sĩ Lý đến đón mình về nghỉ một thời gian. Sau đó, Tiểu Mỹ nhận được tin tức nội bộ từ đài, người anh học trưởng vẫn liên lạc với Lý kiểm sát viên. Tiểu Mỹ không biết hai người quen biết nhau. Để làm rõ sự thật, Tiểu Mỹ tỏ ra yêu thế với Lý kiểm sát viên. Thành công vào ở nhà Lý kiểm sát viên, tranh thủ lúc Lý kiểm sát viên đi làm. Sau đó, ở nhà cô tìm kiếm một hồi, thành công tìm được thời gian và địa điểm. Các nạn nhân qua đời cùng với hình ảnh giám sát chứng minh Tú Lan không có mặt. Thật ra, Tú Lan và ông Hoàng không nói dối, lúc đó cô thực sự đang mua nhẫn. Lý Kiện vì con đường thăng tiến của mình đã giấu đi những chứng cứ này. Tiểu Mỹ không muốn tin rằng Tú Lan là vô tội. Cô đến gặp người bị giam hỏi tại sao lại mua than đến nhà cha mình. Tú Lan nói rằng tất cả than cô mua trực tuyến đều để nấu ăn. Đây là cô đã tiêu tiền học ở trường dạy nấu ăn Nhật Bản. Trước khi nấu ăn, cần dùng than để nướng rong biển, sau đó làm sushi. Tiểu Mỹ xác nhận từ những học viên khác, Tú Lan thực sự đã học ở đây. Sushi mà Tiểu Mỹ đã ăn khi lần đầu gặp Tú Lan chính là do Tú Lan học ở đây làm ra. Về nhà, Lý Kiện thúc giục Tiểu Mỹ nhanh chóng quay lại làm việc để giúp đỡ anh. Tiểu Mỹ nhìn người đàn ông xảo quyệt này, cảm thấy vô cùng ghê tởm. Và cô đã nhìn thấy mật khẩu máy tính của Lý Kiện. Khi Lý Kiện không có mặt, cô đã tìm kiếm trên máy tính. Cô mới phát hiện ra lý do Lý Kiện làm như vậy là vì trong thời gian bầu cử, thị trường bị chuyển hướng tranh cử, và bản thân anh ta có bê bối nên mới đào ra vụ án của Tú Lan. Để che giấu độ nóng của mình, những thông tin nội bộ mà Lý Kiện tiết lộ cho mình đều được anh ta cùng học trưởng lập kế hoạch. Điều này đã di tiếp dẫn đến cái chết của ông Hoàng và Tiểu Mỹ, khiến cô vừa khóc vừa cười vì tức giận. Cô lại tìm gặp Tú Lan. Tú Lan đã thay đổi người thụ hưởng bảo hiểm tai nạn của ông Hoàng thành Tiểu Mỹ, và cô ấy hứa với Tiểu Mỹ rằng việc kết hôn với ông Hoàng không phải vì tiền. Tiểu Mỹ cảm động. Cô trở về nhà chuẩn bị một bàn tiệc ngon cho Lý Kiện. Sau bữa ăn cô nói với Lý Kiện rằng thực ra cô có một vị hôn phu ở bên Lý Kiện chỉ là để tìm niềm vui nhất thời. Giờ cô đã chán và muốn rời đi. Lý Kiện nghe xong thì nổi giận. Có thể anh ta đối với Tiểu Mỹ không chỉ có tình cảm công việc mà còn có một chút chân thành, hoặc là do lòng tự trọng. Lý Kiện cầu xin Tiểu Mỹ đừng rời bỏ mình, sau đó ngã xuống. Than vẫn đang cháy âm ỉ. Tiểu Mỹ quay lại tìm bác sĩ Lâm, nhờ vào tài nấu ăn xuất sắc của mình, cũng đã chinh phục được bác sĩ Lâm. Lúc này, cảnh sát lại gọi Tiểu Mỹ đến. Lý Kiện đã chết do ngộ độc carbon monoxide. Tại nhà, cảnh sát hỏi Tiểu Mỹ có manh mối nào không. Tiểu Mỹ với vẻ mặt nước mắt lưng tròng nói rằng Lý Kiện gần đây áp lực rất lớn, tâm trạng luôn không ổn định, và cô đã dọn ra khỏi nhà Lý Kiện và chia tay với anh. Nhìn thấy vẻ mặt tội nghiệp của Tiểu Mỹ, cảnh sát cũng tin theo, cho rằng đây là vụ tự sát do đốt than. Sau khi Tiểu Mỹ rời khỏi đồn cảnh sát, cô cảm thấy nhẹ nhõm. Đó là cô đã mượn cảm hứng từ vụ án của Tú Lan, dùng than để giết Lý Kiện, giả thành vụ tự sát, dựa vào manh mối tìm thấy trong máy tính của Lý Kiện để công khai những hành động độc ác của thị trường, dọn dẹp mọi thứ. Cô đã tránh khỏi sự trừng phạt của pháp luật. Sau khi được phục hồi, Tiểu Mỹ quay lại làm việc, dùng cách của mình để cứu Tú Lan, khiến cô được tuyên bố vô tội, và bản thân cũng nhờ vào Tú Lan, một ác nữ lớn, đã thành công trở thành một ác nữ nhỏ. Ác nữ là bộ phim Đài Loan, ra mắt năm 2023. Bộ phim dựa trên một sự kiện có thật liên quan đến vụ án nhà mâu cũ ở Nhật Bản. Sự kiện này đã được cải biên một cách mạnh mẽ. Cô ác nữ trong nguyên bản thực sự đã giết nhiều người. Mukugi Yoshino, còn được gọi là góa phụ đen nhện Nhật Bản, sinh năm 1975 tại Hokkaido, Nhật Bản. Từ nhỏ, dưới ảnh hưởng của mẹ, Mukugi thích chơi piano và cũng biết nấu những món ăn ngon cùng với bánh ngọt tinh tế. Đừng nhìn vẻ bề ngoài không nổi bật của cô ấy, với chiều cao chỉ 1m55 nhưng nặng gần 200 kg, có thể nói là vừa thấp vừa mập. Năm 33 tuổi, Mukugi đã tự đóng gói bản thân thành hình ảnh một quý cô dịu dàng trên các trang web hẹn hò để tìm kiếm chồng. Mukugi rõ ràng biết mình muốn gì, không chỉ với những chàng trai đẹp. Mukugi dựa vào trí thông minh, cảm xúc cao và không ngần ngại khen ngợi. Trong vòng 1 năm, cô đã hẹn hò với 30 người đàn ông, điên cuồng yêu cầu tiền từ họ, tổng số tiền lên tới 100 triệu yên. Mukugi đã phung phí số tiền này, đặc biệt có 3 người đàn ông, giống như trong bộ phim này, đã bị Mukugi lừa, lấy một khoản vay lớn. Khi thấy không thể trả lại, cô đã nghĩ ra một phương pháp để chấm dứt hậu của 3 người này bị Mukugi thiết kế để uống thuốc an thần, sau đó giả vờ tự sát bằng cách đốt than. Thật khó tin là Mukugi đã bị phơi bày và vào tù. Trong tù cô còn kết hôn 3 lần, trong đó một người chồng
là một phóng viên đến phỏng vấn Mukugi, sau khi gặp cô 2 lần, đã bị cô cuốn hút sâu sắc, không tiếc gì từ bỏ cuộc hôn nhân hiện tại để kết hôn với Mukugi trong tù. Điều này cho thấy kỹ năng của người góa phụ đen này thật đáng nể. Một trong những người đàn ông chết vì ngạt khí than, thực ra là một chàng trai 41 tuổi sống khép mình. Sau khi làm quen với Mukugi, cô đã viết một bức thư tình tay viết, thể hiện sự ngưỡng mộ với người đàn ông này. Cô đã tạo dựng hình ảnh nhu nhược, tự ti, khiến anh ta ngay lập tức rơi vào lưới tình không thể thoát ra. Tuy nhiên, đáng tiếc là Mukugi còn có một người bạn trai, đẹp trai chính hiệu. Cô đã đóng giả là con gái nhà giàu trước mặt bạn trai, dùng tiền lừa được để chi tiêu cho cả hai, cho đến khi bị bắt, bạn trai. Bộ phim đã làm đẹp hóa sự việc, tập trung mô tả những thủ đoạn không từ biện pháp của Su Lan và sự biến đổi của Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ, xung quanh là một người cha không có khoảng cách. Bác sĩ Lin lợi dụng sự hiểu biết của mình, thật khó để không trở thành một ác nữ. Sự đối đầu giữa hai nữ chính cũng đạt đến một tầm cao mới. Mặc dù Su Lan không trẻ trung xinh đẹp như Tiểu Mỹ, nhưng ánh mắt cười và dáng vẻ dịu dàng của Su Lan cũng đã mê hoặc không ít ông lão, và điều này hoàn toàn có thể. Tuy nhiên, nhiều chi tiết trong phim không thể chịu nổi sự phân tích. Tất cả các vụ án liên quan trong câu chuyện không có bằng chứng quyết định. Su Lan dù không có chứng cứ ngoại phạm, cũng không có chứng cứ hiện trường. Liệu công tố viên thật sự có thể giấu bằng chứng để kết án một người chết hay không? Hôm nay, trên màn hình giám sát, chỉ có một nhóm người đi sao chép, không có ai xem xét lại sao, không có lời khai, dấu vân tay. Cảnh sát cũng không lập biên bản với Tiểu Mỹ, chỉ nghe một phía lời nói của Tiểu Mỹ rồi thả cô ấy. Còn cuộc đấu tranh giữa các cấp cao cũng rất trẻ con, liên quan đến cuộc đấu tranh chính trị trong bầu cử, mà lại dựa vào tin tức giải trí để chuyển hướng chú ý. Trong tình huống bình thường có thể làm như vậy không? Yu cảm thấy điều này không hợp lý, không biết các bạn nghĩ sao?